Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường thủy sản của Vasep. Thưa quý vị, tháng 8 năm 2024, hầu hết các sản phẩm thủy sản xuất khẩu chính của Việt Nam đều ghi nhận tăng trưởng dương so với cùng kỳ năm ngoái. Top 5 sản phẩm có tăng trưởng đột phá nhất gồm tôm hùm tăng gấp 30 lần, ốc tăng gấp 5 lần, cua tăng 107%, cá cơm tăng 43% và nghêu tăng 29%. Top 5 sản phẩm xuất khẩu nhiều nhất trong tháng 8 cũng là tôm chân trắng, cá tra, cá ngừ, tôm sú và mực. Riêng xuất khẩu mực tiếp tục sụt giảm hơn 9% trong tháng 8, trong khi xuất khẩu các mặt hàng khác đều tăng khả quan. Tôm chân trắng tăng 19%, cá tra tăng 12%, tôm sú tăng 6%. Khai thác sụt giảm và những quy định chống khai thác IUU khiến cho doanh nghiệp chế biến mực không có nguyên liệu để chế biến xuất khẩu. Tháng 8 thường là tháng các doanh nghiệp bắt đầu tăng tốc xuất khẩu, nhưng xuất khẩu cá ngừ chỉ tăng 3% sau khi tăng liên tục hai con số 14-56% trong 6 tháng đầu năm, trừ tháng 2 là lễ Tết Nguyên đán. Đây là tín hiệu cho thấy ngành khai thác và xuất khẩu cá ngừ bắt đầu nhận hệ lụy từ quy định kích thước cá ngừ tối thiểu tại Nghị định 37, khiến cho doanh nghiệp không thể mua được cá ngừ đạt kích cỡ 0,5 m trở lên để chế biến xuất khẩu. 8 tháng đầu năm nay, tôm chân trắng mang về doanh số xuất khẩu lớn nhất với 1,76 tỷ đô la, tăng 8% so với cùng kỳ năm 2023. Xuất khẩu tôm chân trắng sang EU tăng trưởng mạnh nhất trong top các thị trường tiêu thụ chính, tăng gần 18%. Trong đó, 3 thị trường lớn nhất trong khối là Đức, Hà Lan và Bỉ đều ghi nhận tăng trưởng hai con số, tăng lần lượt 12%, 24% và 23% so với cùng kỳ năm ngoái. Ngoài ra, còn nhiều thị trường khác cũng tăng đột phá nhập khẩu tôm thẻ ở Việt Nam, ví dụ xuất khẩu sang Đan Mạch tăng 34%, sang Tây Ban Nha tăng 64%, sang Thụy Điển tăng 24%, sang Ireland tăng 63%, sang Romania tăng 59%. Mỹ là thị trường tiêu thụ nhiều nhất tôm chân trắng của Việt Nam, tuy nhiên xuất khẩu tôm chân trắng sang Mỹ trong 8 tháng đầu năm nay chỉ tăng gần 7%. Xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản tăng khiêm tốn 2,4%, trong khi đó xuất khẩu sang Trung Quốc chỉ tương đương so với cùng kỳ năm ngoái. Theo dự báo đưa ra tại diễn đàn tôm toàn cầu tại Hà Lan, lượng tôm nhập khẩu năm 2024 trên đà giảm tại hai thị trường lớn nhất thế giới là Trung Quốc và Hoa Kỳ, mặc dù giá đang ở mức thấp kỷ lục. Trong khi đó tại châu Âu, mặc dù giá trung bình cũng ở mức thấp, nhưng mà ít nhất thì lượng nhập khẩu tại thị trường này cũng đang tăng lên. Dự báo lượng nhập khẩu của châu Âu sẽ tăng 3% lên trên 330.000 tấn vào năm 2024. Xu hướng chung là châu Âu sẽ giảm nhập khẩu từ châu Á và chuyển sang Mỹ Latin, đặc biệt là Ecuador. Tôm sú cũng nằm trong top 5 loài thủy sản xuất khẩu nhiều nhất trong 8 tháng đầu năm nay, nhưng giá trị xuất khẩu giảm 6% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 295 triệu đô la. Tôm sú Việt Nam vẫn giữ được vị thế khá tốt ở Nhật Bản và EU, nên dù tình hình thị trường chung không mấy khả quan, nhưng xuất khẩu tôm sú sang hai thị trường này vẫn tăng 7% và 10% so với cùng kỳ năm 2023. Với gần 1,3 tỷ đô la, cá tra mang về doanh số xuất khẩu lớn thứ hai trong 8 tháng đầu năm nay, cao hơn 9% so với cùng kỳ năm ngoái. Điểm đến kỳ vọng nhất trong năm 2024 của cá tra vẫn là thị trường Mỹ, với kim ngạch 226 triệu đô la, tăng 23% so với cùng kỳ năm 2023. Trong khi đó, xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc và EU đều giảm nhẹ. Là nước nhập khẩu cá tra lớn nhất của Việt Nam, nhưng do giá nhập khẩu thấp chỉ ở mức 1,9 đến 2 đô la một kg, nên xuất khẩu sang thị trường này không thể khởi sắc. Tình hình kinh tế khó khăn ở Trung Quốc khiến cho các nhà nhập khẩu nước này thận trọng hơn. Bù đắp lại, xuất khẩu cá tra sang các thị trường Nam Mỹ như là Brazil, Colombia lại bứt phá rất tốt, tăng lần lượt 28% và 44%, đồng thời sang Mexico cũng tăng 18%. Xuất khẩu cá ngừ 8 tháng đầu năm nay đạt 648 triệu đô la, tăng 48%. Thế mạnh chủ lực của xuất khẩu cá ngừ là cá hộp tăng 19% và cá ngừ nguyên liệu đóng hộp như là noi cá ngừ vây vàng và cá ngừ vằn. Nguồn nguyên liệu cho sản xuất xuất khẩu cá ngừ trong nửa đầu năm nay chủ yếu là từ lượng hàng dự trữ cuối năm ngoái và những tháng đầu năm nay. Dự báo những tháng cuối năm 2024 và năm 2025 xuất khẩu cá ngừ sẽ ít hơn vì không có đủ nguyên liệu để chế biến xuất khẩu. Không chỉ bị ảnh hưởng bởi vấn đề nguyên liệu nhập khẩu và khai thác trong nước, xuất khẩu mực bạch tuộc còn bị chi phối bởi sức tiêu thụ giảm trong bối cảnh kinh tế thế giới đang hồi phục chậm. Tính đến hết tháng 8, xuất khẩu mực giảm 6,5%, đạt 220 triệu đô la, trong đó chỉ có thị trường Trung Quốc tăng 22%. Nhập khẩu mực bạch tuộc sang các thị trường chính khác đều giảm. Trong khi đó, xuất khẩu mực bạch tuộc tăng nhẹ 2,5%, đạt 185 triệu đô la. Tăng trưởng 14,5% trong tháng 8 là tín hiệu tích cực cho thấy ngành thủy sản đang hồi phục, với niềm tin rằng năm 2024 xuất khẩu sẽ đạt được kết quả tốt hơn so với năm 2023. Tuy nhiên, vẫn còn những thách thức lớn đang ảnh hưởng đến ngành thủy sản xuất khẩu như là thẻ vàng IUU đối với thị trường EU, thuế chống trợ cấp tôm đối với thị trường Mỹ. Tới cuối tháng 10 sẽ có kết luận liên quan đến hai vấn đề này. Khi đó, bức tranh ngành thủy sản cuối năm 2024 và năm 2025 sẽ nhìn rõ hơn. Bản tin xin khép lại tại đây. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.